lai du ke Dhammato Sutta ne Vong Taliya Sutta Te Sutta Khambra Mahavaka Ali Sanyutta Nikaya. Hôm nay là ngày 27 tháng 3 năm 2014 và bài pháp thoại tối nay có tên là Kundalaya Sutta, tức là bài kinh người đeo vòng tay ở trong Mahavaka Pali của Sanyutta, tức là thiên đại phẩm của Tương ưng Bộ Kinh. Ekandamaya Bhagava Saketi Uyarati Indhanavani Mikraye Athako Kundaliyo Pribhasako Jina Bhagava Tinubhasangami Upasangami Dewa Agavada Sati Sambodhi. One time the Buddha was staying Saketa in Savana forest. At that time, Kundaliya Pribhasaka, one of the ascetics, came to see the Buddha. So then he sit down and have the conversation with the Buddha. Một thời nọ thì Đức Thế Tôn ngài ở tại Saketa ở vườn Anchana và trong vườn Lộc Uyển. Và lúc bấy giờ thì có một du sĩ ngoại đạo có tên là Kundalaya đã tới hỏi thăm đảnh lễ Đức Thế Tôn và có đặt ra một câu hỏi. His name is the Kundalaya. He is the Pribhasaka. Pribhasaka is the kind of a man. No, he is not a Buddhist man. But in India there are many kind of ascetics. So Pribhasaka, they living like a man, stay in the forest, stay in the monastery. So his name is the Kundalaya. So he visits the Buddha and he has a conversation with the Buddha. Thì cái vị có tên ở đây là Kundalaya, và Kundalaya là một cái vị du sĩ ngoại đạo. Du sĩ ngoại đạo tức là cũng là những cái người tu sĩ nhưng mà không phải theo cái truyền thống của Phật giáo, bây giờ là người ta còn gọi là bên du sĩ ngoại đạo, tức là những cái người mà hay đi chỗ này chỗ kia, và họ cũng là những cái người tu nhưng mà không phải thuộc về cái truyền thống của Phật giáo. Thì chính vì vậy mà cái vị tu sĩ này nó cũng lang thang từ chỗ này chỗ kia và cuối cùng là đã gặp Đức Thế Tôn và có một cái cuộc hỏi thăm cũng là trò chuyện với ngài. Hamasmi Bhogorama Arama Nesi Prisa was raw. So he introduced the Buddha. I am the Kundalaya Pribhasaka. I am staying the Arama means kind of the garden or monastery. So Prisa was raw. I am visiting many places. At that time, some of the people they go to see many kind of religious people, learning, education, something. One of these Kundalaya provide, Pribhasaka said to the Buddha, my name is Kundalaya Pribhasaka. So I am the other ascetic of the religious person, they are called Pribhasaka. So after the meal, I visited many places, many kind of different religions. So when I visited there, they all talking, discussing. So they are arguing. So they are praising their belief, they are criticizing others. So I go to many places, visited from one place to place. What I see is people are talking all the time, arguing. So they are praising their belief, criticizing others. The whole day I visit there,
the whole day they are talking all the time. Thì cái vị du sĩ ngoại đạo Kundalia này với bạch Đức Thế Tôn là: thưa tôn giả Gautama, con là Kundalia, một cái vị du sĩ, và hàng ngày thì sau khi mà đã dùng bữa xong thì cái sở hành của con là con đi từ nơi này tới nơi kia, từ chỗ này sang chỗ khác, và đa phần thì con cũng gặp các cái vị sa môn hoặc là các cái vị bà la môn, là những cái người mà thuộc nhiều các cái tôn giáo, các cái đạo giáo khác nhau. Và khi con gặp họ thì hầu như là lúc nào họ cũng đang tranh luận, nói về chuyện này chuyện kia, và họ cũng luôn luôn đề cao về các cái sở hành của mình cũng như là các cái tôn giáo của mình. Họ nói về các cái lợi ích của cái việc cật vấn, rồi các cái lợi ích mà theo họ đang tu hành. Thì hầu như là đi suốt cả ngày thì con luôn luôn là gặp các cái vị đó ở trong các cái tình huống là đang tranh luận cùng với nhau. So then he asked the Buddha, Wambana Koromo, Kimani Sanso Virati. So Bogorama, how do you live in beneficial way, or how do you spend your time in beneficial way the whole day? So meaning, when you visit other ascetics, so they are talking many things all the time, so he seemed to like it. So that's why he approached the Buddha, asking, Wambana Koromo, Kimani Sanso Virati. How do you spend your time in beneficial way? How do you live? So in beneficial way, the whole day, he asked the Buddha. Thì cái vị du sĩ này mới tiếp tục hỏi Đức Thế Tôn: vậy thì thưa tôn giả Gautama, vậy thì tôn giả Gautama sống là vì cái lợi ích gì? Vì là ý nghĩa ở đây tức là đi suốt cả ngày đi lang thang từ nơi này nơi kia, và thấy các cái vị sa môn, bà la môn, các cái vị tu sĩ khác thì là người ta luôn luôn là cứ nói chuyện này chuyện kia, rất nhiều các cái cuộc tranh luận, và dường như là cái vị du sĩ này cũng không có được hài lòng cho lắm, và cũng rất là tò mò để muốn biết xem là Đức Thế Tôn ngài đã dùng cái thời gian trong suốt cả ngày để làm cái điều gì và đạt được những cái lợi ích gì ở trong cái việc thực hành, trong cái sở hành của Đức Thế Tôn. When the Kundalia asked this one, the Buddha answered, Vidavimoti Malani Sanso for Kundalia Tragado Virati. Kundalia Privasaka. So I stay with the Vidavimoti Pala. Vidavimoti means, Vida means here, so Nibbana, Vimoti, give from there, Kilesa, Pala, Sanitana, the benefit. The Buddha is saying, I am saying the benefits of living, staying with the Nibbana the whole day. Và Đức Phật ngài đã trả lời cho cái vị tu sĩ này, đó là Như Lai sống với quả của minh và giải thoát. Minh ở đây là Vichya, giải thoát, Vimutti Phala. Phala ở đây tức là cái quả. Vậy thì Đức Phật ngài đã trong suốt cả ngày, ngài đã luôn luôn sống với quả, với cái lợi ích của minh và giải thoát. Đó là câu trả lời của Đức Thế Tôn cho cái vị du sĩ này. So the Buddha should sit down like this, observing the object, then finally go to the Nibbana. So staying, so this way, the whole day, spending beneficial way, living this way, to reach the Nibbana state. So I spend my time this beneficial way. The Buddha explained how he spent the day.
to do the Kundalini Playmasata. Và chính với cái việc mà quan sát trên các cái đối tượng của mình thì dần dần Đức Thế Tôn đã đạt tới cái sự giải thoát cuối cùng, đạt tới cái sự giác ngộ và niết bàn. Và chính tại đây thì Đức Thế Tôn đã giải thích cho cái vị du sĩ ngoại đạo về cái cách thực hành của mình. When the Kundalini Playmasata heart living with the Nibbana, so when you visit many places, so many people are talking, discussing, arguing, spending their time the whole day talking. So when he asked the Buddha, how do you live? In Beneficiawi, the Buddha said, I sit down under the tree, cross the leg, observing the object this way, and reach the Nibbana. So I live this reaching the Nibbana, stay my time in beneficial way. So the Kundalini Rabbi was very surprised. So then he asked, what is it? So Nibbana, he asked, what it is? What is the Nibbana? Thế thì lúc này là Đức Thế Tôn ngài đã nói là trong suốt cả ngày thì với những cái thời gian còn lại thì ngài đã ngồi dưới một cái cội cây quan sát trên các cái đối tượng và để đạt tới cái trạng thái của niết bàn. Thì cái vị tu sĩ này rất là ngạc nhiên là vì hầu như là đi từ cái chỗ này sang chỗ khác thì thấy đa phần là người ta luôn luôn tranh luận. Các cái vị sa môn hoặc là các cái vị bà la môn của các cái đạo giáo khác, họ luôn có rất nhiều các cái câu chuyện để tranh luận. Thế mà trong khi Đức Thế Tôn ngài lại nói là ngồi dưới một cái cội cây quan sát các cái đối tượng và để đạt tới một cái trạng thái của niết bàn. Cái vị này cũng rất là ngạc nhiên và tò mò để muốn tìm hiểu xem vậy thì các cái trạng thái niết bàn như vậy nó có nghĩa là như thế nào. So when the Kundalini to her, then he asked them more questions. Katami Pana Okarama. Amma Bhavita Bulikata, Visa Vimauti, Pripurindi. So in order to get this experience, Nibbana, what kind of Dhamma should I practice? In order to get this kind of experience on Nibbana, Visa Vimauti, what kind of practice should I do, should I practice? Thế thì khi mà nghe như vậy đó, nghe Đức Phật nói tới đó là lợi ích của cái quả minh và giải thoát, tức là niết bàn, thì vị du sĩ này mới tiếp tục để hỏi Đức Thế Tôn, tức là thưa tôn giả Gautama, những pháp nào cần được tu tập được làm cho sung mãn, khiến cho minh và giải thoát được viên mãn. Vị tiếp tục tò mò và hỏi Đức Thế Tôn. And the Buddha Tata Ko Kundaliya Vichinga Bhavita Bulikata Visa Vimauti Pripurindi. So Kundaliya, if you practice the seven Vichinga, seven pattern of enlightenment, if you practice, you can reach this Nibbana experience of Visa Vimauti. Và Đức Thế Tôn ngài đã trả lời: này Kundaliya, 7 giác chi được tu tập được làm cho sung mãn, khiến cho minh và giải thoát được viên mãn. Then he asked, Kundaliya asked, so in order to get the seven pattern of enlightenment, what should I practice? Và tiếp tục cái vị du sĩ này lại hỏi tiếp là những pháp nào cần được tu tập được làm cho sung mãn, khiến cho 7 giác chi được viên mãn. And the Buddha answered, in order to get the seven pattern of enlightenment experience, practice Sattva-Satipatthana, the four foundation of mindfulness, practicing the four foundation of mindfulness. Đức Phật đã trả lời: này Kundaliya, 4 niệm xứ, tức là tứ niệm xứ Satipatthana được tu tập
được làm cho sung mãn, khiến cho 7 giác chi được viên mãn. So then Kundalini asks that in order to practice the four foundations of mindfulness or Tripatthana, what should one practice? Then the Buddha says, ini ko tusrita ni. So practice susrita, kaya tusrita, vasti tusrita, mano tusrita. Và tiếp tục thì cái vị này hỏi là vậy thì những cái pháp nào cần được tu tập được làm cho sung mãn, khiến cho 4 niệm xứ được viên mãn? Thì Đức Phật ngài trả lời tiếp, này Kundalini, 3 thiện hành được tu tập, được làm cho sung mãn, khiến cho 4 niệm xứ được viên mãn. So in order to get the tusrita practice, what should one practice? And the Buddha answered, in order to get the tusrita practice, Indriya, Sakundari, Sotindari, Kanindari, Siwindari, Kayindari, Manindari, to practice the Indriya. Và 3 thiện hành ở đây tức là thân hành, khẩu hành và ý hành, liên quan tới 3 thiện hành thân, khẩu, ý. Và tiếp tục thì Kundalini mới hỏi Đức Thế Tôn, tức là những pháp nào cần được tu tập, được làm cho sung mãn, khiến cho 3 thiện hành được viên mãn? Thì Đức Phật trả lời rằng, này Kundalini, hộ trì các căn cần được tu tập, được làm cho sung mãn, khiến cho 3 thiện hành được viên mãn. Hộ trì các căn ở đây tức là chúng ta hộ trì đối với mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý. And Kundalini Prabhupada didn't know how to ask the question. And the Buddha to make the question, how do you practice Indriya? So you practice the Kundalini, Sotindriya, Kanindriya, Siwindari, Kayindari, Manindari, no seeing, hearing, smelling, tasting, touching, knowing. So you are practicing Indriya. Thưa thì ở đây chúng ta thấy hộ trì các căn ở đây tức là khi mà các cái cảnh nó tiếp xúc với các cái giác quan hay là các cái căn của chúng ta, và nó khởi lên các cái nhận biết, hay biết, hay là tóm lại là các cái thức, thì nó luôn có một sự hộ trì, có một sự bảo vệ và hay biết đối với các cái sự sinh khởi liên quan tới cái nhìn, cái nghe, cái ngửi, cái nếm, cái xúc chạm và suy nghĩ. So when you practice the Sakundariya, seeing the object, when you know the seeing the object, then this seeing object, lower object cannot come. So means to just finish, or the other object cannot come from the noting, seeing. So then, from seeing your Sakundariya, lower dosa cannot come to whatever object you see, then your mind, your body can peaceful, means practicing in Sakundariya. Và điều đó có nghĩa là khi mà cái người thiền sinh, người ta luôn luôn có một cái sự ghi nhận hay biết đối với cái nhìn, người ta ghi nhận nhìn, rồi khi mà nghe thì âm thanh người ta ghi nhận nghe, người ta luôn luôn có một cái sự hay biết và ghi nhận kịp thời trên các cái đối tượng khi mà nó sanh khởi. Và điều đó có nghĩa là các cái phiền não, các cái tham và sân nó không có thể xen được vào. Và khi tham và sân không có thể xen được vào thì điều đó cũng có nghĩa là các cái trạng thái thân tâm nó được thanh tịnh và đạt được một cái sự an lạc. The hearing, when you hearing the sound, no hearing, then it is the good object. So if you cannot know, lower kilesa can come. It is object you don't like it, from the hearing you still can receive the dosa. So when you know the hearing, so from the hearing you will not receive lower dosa if you practice
then your mind calm and peaceful. Như vậy thì tương tự như vậy, khi mà chúng ta nhìn hay là chúng ta nghe, nếu mà có thể ghi nhận được một cách kịp thời, ngay lập tức, thì các cái trạng thái phiền não đặc biệt liên quan tới tham và sân nó không xen vào. Thế còn nếu mà không ghi nhận được thì chúng ta thấy là các cái đối tượng ví dụ như là khả ái, khả hỷ, chúng ta sẽ tham đắm và hoan hỷ, có điều đó có nghĩa là tham sẽ xâm nhập. Thế còn nếu mà gặp phải một cái đối tượng nó không có khả ái, khả hỷ, chúng ta nổi lên cái sự khó chịu, cái sự tức tối, cũng có nghĩa là sân sinh khởi. Thì đối với cái người thiền sinh mà người ta ghi nhận được trên các cái đối tượng này mà tham sân không xen vào, thì cũng có nghĩa là các cái trạng thái thân tâm nó đạt được cái sự an lạc, thanh tịnh. So smelling, when you have the smell, good smell or bad smell, and you know smelling, even the very beautiful flower smell, very good smell, perfume, when you know smelling, the lova will not arise. Even the bad smell, something not very good, when you know smelling, all that cannot arise from the smelling. So that's why from the smelling, when you know, then lova, dosa cannot arise. Then even then you have the good smell, bad smell, your mind and peaceful. Và tương tự như vậy, khi mà chúng ta mũi ngửi mùi, nếu mà chúng ta ngửi thấy mùi dù là mùi thơm và mùi thối, thì nếu mà ghi nhận mùi chỉ là mùi thì không thể nào mà tham sân nó xen vào được. Cho dù là mùi thơm thì mình cũng không có thích thú lắm, mà mùi thối thì chúng ta cũng không có khó chịu. Mùi chỉ là mùi thì cũng có nghĩa là thân tâm nó được thanh tịnh và an lạc, tránh xa khỏi các cái phiền não tham và sân. Tasting. So tasting. So when you have the good food or something, so you like it, if you cannot know, so you can receive the lova. If you do not like it, you can receive the dosa from the tasting, eating. So when you observe at the moment, then you will not receive from the lova, dosa, from the tasting. Your mind and peaceful means you are practicing Indriya. Và tương tự như vậy, khi mà chúng ta ăn, khi ăn là chúng ta nhận biết được cái vị hay là cái nếm. Nếu mà vị đồ ăn có rất là ngon, cao lương mỹ vị thì cũng không có tham đắm. Ví dụ đồ ăn thì nó cũng chả ra sao, cơm khê, cháo nhão thì là chúng ta vẫn cứ ăn được mà cũng không có khó chịu. Có nghĩa là chúng ta chỉ ghi nhận cái vị chỉ là vị, cũng có nghĩa là tham và sân không có bị xen vào và chi phối, và điều đó có nghĩa là các cái trạng thái thân tâm nó được an lạc và thanh tịnh. Then that change. So when you touch the cushion, very soft place, very comfortable. So if you do not know, you can receive the attachment lova. If you touch something, you don't like it, so then you can receive the dosa. When you observe that change, then from that change, the lova, dosa, so cannot arise, your mind can be peaceful. Và tương tự như vậy, khi mà cái thân thể của chúng ta nó xúc chạm, chúng ta ngồi trên một cái ghế rất là êm ấm, giường đệm rất là mịn, hay là chúng ta ở một cái nơi mà chúng ta thấy giường chiếu thì nó cứng cáp rồi nó ẩm ướt, thì trong cả hai trường hợp như thế này chúng ta cũng không có khởi lên cái sự tham đắm hay là cái sự khó chịu. Chúng ta chỉ ghi nhận xúc chạm là xúc chạm, mình hay biết như vậy thôi, thì cũng có nghĩa là các cái tham và sân không xen vào. Và nếu mà các cái phiền não nó không có mặt thì các cái trạng thái thân tâm nó được an lạc và thanh tịnh. Knowing. So when you observe the knowing, then any object you receive then go away. So if you cannot know the knowing kind of image, even though this kind of problems happened for a few months ago, last year,
But if you cannot know, you can still see the person you hate. You can still hear the voice, the person you hate, you don't like it. You can still smell something bad in the past. You can still receive this kind of similar in the image, right? Hearing, smelling, sometimes tasting, touching. So if you cannot know, those kind of places are stay the image or sound. Some people, for example, they hear the very strange sound, they cannot sleep, or they hear the image of ghost or something, always is hear something, is scared. So means the place are still. If you can know, knowing, then every object go away, then your mind can peaceful your body. So that's why, so this we call indriya, secondary, third indriya, anindriya, thivindriya, kaindriya, manindriya. Then when you observe this indriya, from seeing, hearing, smelling, tasting, touching, knowing, so then no lobha, no dosa, then your mind, body peaceful and calm. Rồi chúng ta thấy là có một cái trường hợp là khi mà mình mặc dù có thể không thấy trực tiếp, không nghe trực tiếp, nhưng mà chúng ta thấy là cái khuôn mặt đáng ghét từ xưa đến giờ nó vẫn cứ hiện lên trong tâm của mình, rất là khó chịu. Thế rồi nghe những cái âm thanh trước đây mình đã nghe đã khó chịu rồi, bây giờ nó cứ văng vẳng trở lại. Và rồi rất nhiều các cái trường hợp khác mà chúng ta cũng có thể thấy, đó là các cái hình thù kỳ quái và chúng ta cho rằng đó là phi nhân, là ma quỷ này khác. Và như vậy thì các cái trạng thái khó chịu và sân hận nó sinh khởi, mà chúng ta không có ghi nhận một cách đúng đắn, đó là chỉ thuần túy có một cái sự hay biết khi mà nó khởi lên trong tâm mình mà thôi. Và nếu như chúng ta ghi nhận một cách đúng đắn các cái hình ảnh đó, các cái âm thanh đó, nó cũng qua đi, cái gì nó đến rồi nó cũng đi. Và như vậy thì chúng ta sẽ không bị các cái tham và sân nó xen vào, thân tâm nó luôn luôn được cái sự an lạc và thanh tịnh. Thế cái điều đó có nghĩa là cái người thiền sinh đó đã hộ trì được các cái căn của mình. Các cái căn ở đây là liên quan tới nhãn căn, nhĩ căn, tỷ căn, thiệt căn, thân căn và ý căn. Hay nói cách khác, tức là qua mắt, tai, mũi, lưỡi, thân ý, chúng ta bảo vệ. Hộ trì ở đây tức là bảo vệ các cái giác quan này. Đặc biệt là thông qua các cái giác quan này thì chúng ta sẽ thấy đối với cái nhìn, cái nghe, cái ngửi, cái nếm, cái xúc chạm và cái biết hay là suy nghĩ, nó thuần túy chỉ là các cái hoạt động của một cái sự nhận biết đó thôi. Và nếu ghi nhận theo được một cái cách như vậy thì cũng có nghĩa là tham sân nó sẽ không xen được vào. Và bất kỳ khi nào mà tham sân nó không xen vào trong các cái sự sinh khởi như vậy thì có nghĩa là thân tâm của chúng ta nó đạt được một cái sự an lạc. So when you practice two srida, two means good, srida means practice of good behavior. Two srida, kaya two srida, vasti two srida, mano two srida. Kaya two srida, good behavior. Vasti two srida, good speech, good power. Mano two srida, clear mind. So when you can observe, seeing, hearing, smelling, tasting, touching, of course, to your body, so your behavior will be very soft, very good behavior. Your speech will be so very mindful, soft, good speech, so your mind clear. So by observing, practicing the six indriya, then you also practice the 3 to 3 kaya, your behavior, your speech, your mind also getting the better or good behavior, good speech or good mind, change to the and the good action. Vậy thì nếu mà chúng ta
thực hành chúng ta làm cho viên mãn về việc hộ trì và bảo vệ các cái căn, thì điều đó có nghĩa là các cái hành vi của chúng ta nó trở nên thiện. Chúng ta đạt được các cái thiện hành. Sucharita, su ở đây tức là tốt, hay là thiện, charita tức là các cái hành vi, các cái hoạt động. Vậy thì các cái thiện hành ở đây nó được thể hiện thông qua thân, kaya, thông qua lời nói của chúng ta, vacha, và thông qua các cái ý, mano. Vậy thì thông qua thân tức là chúng ta có các cái hành động rất là phong thả, rất là nhẹ nhàng, chúng ta luôn luôn hoạt động một cách có cái chánh niệm. Ví dụ cái lời nói của chúng ta là cái lời thiện ngôn, chúng ta không dùng những cái lời thô ác, xào trá, vân vân. Và trong cái ý nghĩ của chúng ta cũng là các cái ý nghĩ thiện. Nó tóm lại là nó giúp cho các cái hành vi thân khẩu ý hay là các cái thiện hành của chúng ta liên quan tới hành động, lời nói và suy nghĩ nó trở nên tốt đẹp, trở nên thiện. Đó là do là người ta đã thực hành, đã viên mãn được về hộ trì các căn, và do cái việc hộ trì các căn thì dẫn tới các cái hành vi thân khẩu ý trở nên tốt đẹp, trở nên thiện. When you have the susarita, kaya, vasi, mano, so you have the good behavior, then you automatically avoid the dosita. So killing other beings, or taking what is not given, or sexual misconduct, or lying, or the other to speaking, so something cause someone, then two people can divide. So when you have the dusrita, then the dusrita, so killing, lying, killing, so taking what is not given, such a misconduct, lying, so something cause then the people can divide. Those kind of dusrita you already automatically remove. So means by observing the indriya, then you fulfill dusrita, then you remove the dusrita, bad behavior, bad speech, bad the mind. Như vậy thì nếu mà chúng ta có được đối với ba thiện hành thì là tự động chúng ta đã loại trừ được các cái bất thiện hành. Vì có một điều ở đây đó là khi mà một cái thiện pháp nó sinh khởi thì các cái bất thiện pháp nó không thể nào xen vào được. Như vậy thì với cái việc làm cho cái ba thiện hành nó sinh khởi, nó có mặt, cũng có nghĩa là tự động chúng ta đã loại trừ được các cái bất thiện hành liên quan tới thân khẩu ý, và cái người đó người ta không còn rơi vào các cái vi phạm như là sát sanh, như là trộm cắp, như là tà dâm, hay là người ta dùng những cái lời nói thô ác, hay là người ta dùng những cái lời nói chia rẽ để nghe chỗ này nói chỗ kia với cái mục đích là chia rẽ người khác. Thì như vậy là tự động người ta đã tránh đi được các cái bất thiện hành. Như vậy thì với cái việc mà tu tập và hộ trì cho các căn, người ta đã làm viên mãn được về ba thiện hành. Và với cái việc mà viên mãn được về ba thiện hành thì tự động người ta đã loại trừ được ba bất thiện hành liên quan tới thân khẩu ý. When you have the dusrita, kaya, sita, mano, so your behavior, your speech very pure, clear. So then your mind is very clear, then you practice. Of course, since that your mind is very clear, so you can observe your body, kaya. So you can observe the vedana, you can observe the sita, dhamma. Since that you have the dusrita, you have the good behavior, good speech, good mind, clear mind. So you have the dusrita, then you can see your body, you can see kaya, your body, whatever your body is sitting or walking,
You can see the Vedana, the Sukha Vedana, Dukkha Vedana, Upekha Vedana, mind, many kind of mind, Seta, Dhamma, seeing, hearing. So when you have the Dusrita, then you also can practice and fulfill the four foundation of mindfulness. Thế thì khi mà chúng ta có được về ba thiện hành thì lúc này là cái hành động của chúng ta nó sẽ trở nên thiện và tốt đẹp. Tương tự như vậy thì chúng ta cũng có những cái lời nói, những cái thiện ngôn, và trong suy nghĩ của chúng ta nó cũng rất là thiện và trong sáng. Chúng ta thấy là thiện bao giờ trong sáng, đầu óc trong sáng thì nó rất là tĩnh, và lúc này thì với cái tâm mà nó trong sáng như vậy thì chúng ta có thể quán chiếu, chúng ta có thể quan sát bất kỳ điều gì, và cũng có nghĩa là nếu như lúc này người ta quan sát đối với các cái đối tượng thuộc về thân, thọ, tâm và pháp thì các cái hiện tượng nó sẽ trở nên rất là rõ ràng khi mà người ta đạt được đối với các cái thiện tâm. Người ta quan sát được các cái hoạt động trên thân một cách rõ ràng. Ví dụ người ta cũng ghi nhận được đối với các cái cảm thọ, cho dù là lạc thọ, khổ thọ hay là thọ không khổ không lạc. Và rồi đối với tất cả các cái trạng thái tâm thì người ta cũng nhận biết một cái rõ ràng, đó là tâm. Và pháp ở đây tức là người ta ghi nhận được các cái đối tượng thông qua cái nhìn, cái nghe, cái ngửi, cái nếm, xúc chạm và suy nghĩ một cách rất rõ ràng. Đó là nhờ ba thiện hành nó được viên mãn, giúp cho người ta có thể quan sát tốt đối với bốn định xứ liên quan với thân, thọ, tâm và pháp. So when you practice the four foundation of mindfulness, then finally your sati, mindfulness, become very sharp. You can observe every time you rarely miss. So your mindfulness become so very sharp. So you can observe very quickly everything, thinking mind, wandering mind, seeing mind, so rising, falling. So practicing the four foundation of mindfulness, then you start gaining the sati sambhochenga. From the seven bhochenga, you gaining the sati sambhochenga. Như vậy thì chúng ta thấy là cái nền tảng của tứ niệm xứ ở đây đó là chánh niệm, đúng không? Sati. Người ta có thể ghi nhận được trên tất cả các cái đối tượng thuộc về thân, thọ, tâm hay pháp. Luôn luôn là các cái đối tượng này người ta ghi nhận được một cách kịp thời, thì cái chánh niệm của nó dần dần nó trở nên vững mạnh, và như vậy là người ta đã ngày càng làm viên mãn đối với một cái chi phần, một cái yếu tố trong 7 yếu tố giác ngộ, đó chính là chánh niệm giác chi, hay là người ta còn gọi là niệm giác chi ở trong 7 yếu tố giác ngộ. When your mindfulness become very sharp, very strong, you observe that every nama rupa or rupa, vedana, sanya, sankara, vijnana, everything never be the same. They come and go when you observe the feeling, come and go, sukha, dukkha, so upekha, sanya, everything. So you see clearly, so then you are gaining the Dhamma Visaya Sambhochenga. Và khi mà chúng ta đã có được niệm giác chi thì chúng ta thấy là ghi nhận tất cả các cái đối tượng này, chúng ta thấy luôn luôn là nó đến rồi đi, nó sinh khởi và hoại diệt. Tất cả các cái hoạt động trên thân, các cái đối tượng của thọ, các cái trạng thái của tâm, thế rồi pháp và vân vân. Chúng ta thấy rõ được các cái bản chất của các cái hiện tượng này, và điều đó có nghĩa là người ta đã làm được viên mãn một cái yếu tố của giác chi. Ở đây đó là trạch pháp giác chi, Dhamma Vichaya. So then your viriya became so momentum. Before you cannot sit 1 hour, you cannot wake up early, you got observing the object is not easy. When your viriya become much better, sitting 1 hour, 2 hours, so very easy, very energetic. Practicing the whole day,
You feel very energetic, no tired, observing the object, everything you can observe. So me, yogi, to have the viriya, sambuchinga. Và rồi tiếp tục như vậy thì chúng ta thấy đó là người ta có một cái sự ghi nhận một cách miên mật, luôn luôn là có một cái sự tinh tấn ở đó, có một cái sự nhiệt tâm ở đó, và càng ngày càng thực hành, càng ngày càng ghi nhận từ sáng đến tối, người ta luôn luôn có một cái năng lượng nó được sinh khởi, nó làm cho người ta cảm thấy không có mệt mỏi và luôn luôn chuyên cần và nhiệt tâm, và điều đó cũng có nghĩa là tinh tấn giác chi nó được viên mãn Vidya Bojanga. So then when you can observe object, of course you feel piti. Observing this object nama rupa, sitting, walking, daily activities, even though to compare to your daily life, so there is no music or no movie, no talking bad. Observing the nama rupa from the morning to until you wake up, until you go to bed. So you feel piti, happy, that is in this way, or this piti sambuchinga. Và như vậy thì cứ tiếp tục mà chúng ta thấy là quan sát trong suốt cả ngày như vậy, chúng ta luôn luôn bám sát trên các cái đối tượng thân tâm mình, và nó đem lại chúng ta một cái cảm giác rất là an vui, rất là hỉ lạc luôn tràn ngập. Chúng ta không cảm thấy có buồn chán vì luôn luôn là có các cái đối tượng để chúng ta ghi nhận, chúng ta quan sát với một cái sự nhiệt tâm của mình trong suốt cả ngày, và điều đó có nghĩa là hỷ giác chi nó được viên mãn Piti Bojanga. So then, when you can observe, of course, you are free from the kilesa. Then before, when you practice, you feel itchy, pain, a lot of discomfort, uncomfortable, heavy, tight. So you feel dukkha. But when you really can observe everything that's done passing away very quickly. Never be stay very long. Everything that's done passing away very quickly. Then to your body, your mind, very comfortable, very happy, peaceful. So that's why here for Pasati Sambuchinga. Rồi chúng ta thấy là trước đây thì chúng ta thực hành, chúng ta thấy là cũng luôn luôn gặp phải các cái trạng thái đau, rồi uể oải, rồi mệt mỏi, nó cứ trồi sụt. Thế rồi càng ngày chúng ta càng quan sát, càng thực hành để chúng ta ghi nhận tốt trên các cái đối tượng, thấy đối tượng đến rồi đi, sinh rồi diệt, chẳng có cái gì nó tồn tại cả. Vậy thì kể cả cái đau bây giờ nó cũng dường như là cũng không còn đau nữa, chúng ta cứ ghi nhận được là nó qua đi, và cái điều đó nó đem lại cho toàn thân chúng ta cái cảm giác nó rất là thoải mái, rất là khinh an, và cũng có nghĩa là chúng ta đã làm cho khinh an giác chi được viên mãn Pasadi Bojanga. So when you start practicing, even though you try to observe the object, but your mind so very hard to go to the object. You have a lot of wandering mind, thinking mind. Even though you want to concentrate, feel very difficult. But when you really improve, whatever you want to observe, your mind go to the object very easily. Every object, rising, falling, walking. So when you concentrate, your mind go to the object. So you have the means concentration. So if you have the concentration, you can observe the object easily. It's called Samadhi Sambuchinga. Trước đây thì chúng ta quan sát đối tượng nó cứ bị trượt, cố gắng rồi mà nó cứ trượt đi, trượt hoài, chẳng bao giờ mình thấy là có thể bắt được tốt vào đối tượng. Nhưng mà với cái việc mà chúng ta cứ liên tục ghi nhận và quan sát thì lúc này là người ta dễ dàng nắm bắt vào cái đối tượng hơn. Và nếu mà chúng ta hướng tâm được tới đâu là chúng ta ghi nhận được tới đó, luôn luôn là chúng ta có thể ghi nhận và phát hiện được các cái đối tượng bất kể nó là cái đối tượng nào. Và điều đó cũng có nghĩa là cái đích nó ngày càng trở nên vững mạnh. Và với cái việc tu tập như thế, người ta đã làm viên mãn đối với đích giác trì Samadhi Bojanga.
So then before the Viriya is more than the Samadhi, Samadhi is more than the Viriya. So then the Indriya is not balanced. So sometimes, so you have there more Viriya than Samadhi, Samadhi is more than Viriya. But when you reach this state, your noting mind will be balanced. So that's why everything balanced. Every object you note to balance, you don't need to look for. That's why we are called Ubekha Sambuchenga. Và trước đây thì cái sự quan sát của chúng ta thì nó cũng bị trồi sụp. Có lúc thì tinh tấn nó vượt hơn so với định. Rồi lúc khác thì dường như là định nó lại có vẻ vượt trội hơn là sự tinh tấn. Lúc nó thế này, lúc thế kia. Nhưng mà tới cái lúc này đây thì chúng ta thấy là nó có một sự quân bình trong cái trạng thái của tâm quan sát. Như vậy thì tâm quan sát nó được quân bình, điều đó nó thể hiện tức là ngũ căn được quân bình. Và khi mà ngũ căn được quân bình ở đây, tức là chúng ta đạt tới cái trạng thái của xả tác chi, upekha puchanga. So when the seven bhujangas were balanced, sati, Dhammavichaya, Viriya, Piti, Sati, Samadhi, Ubekha, then go to the Nibbana. This is called Vaisa Vimukti or Phala Samapatti. Vậy thì ở đây chúng ta thấy là khi mà các cái yếu tố thuộc về 7 giác chi nó được viên mãn, bao gồm có chánh niệm, trạch pháp, tinh tấn, hỷ, tinh an, định, xả, đó là nhân, đó là duyên để giúp cho chúng ta đạt tới cái trạng thái của niết bàn, cũng có nghĩa là đạt tới minh và giải thoát, Moksha, Vimutti, Phala. When the Kundariya Privasaka asked the Buddha, how do you live in beneficial way? So the Buddha answered, living with our body plus my body Nibbana. Then Kundariya Privasaka interested how do I practice to reach there. Then the Buddha explained step by step. Firstly, have to practice Indriya. When you practice Indriya, you will have the Tusrita Kaya Vasvimano, Tusrita. Then you have the practicing the 4 foundation of mindfulness. Then you have the 7 kata of enlightenment, Tata Bhuchenga. Then reach the Nibbana. Như vậy thì chúng ta thấy trong cái trường hợp của cái bài kinh này, khi mà cái vị du sĩ ngoại đạo Kundalia có hỏi Đức Phật xem là ngài đã có được cái lợi ích gì trong suốt cả ngày của mình, và Đức Phật nói đó là cái lợi ích của quả minh và giải thoát. Và sau đó là Đức Phật ngài đã giải thích một loạt các cái việc thực hành và để đạt được một cái trạng thái như vậy thì chúng ta đã thấy ở đây Đức Phật ngài đã nói một cách rất là rõ ràng, đó là liên quan tới cái việc mà hộ trì đối với các căn. Và khi mà các căn được hộ trì thì cái điều đó có nghĩa là chúng ta đã làm cho 3 cái thiện hành nó được viên mãn. Và khi mà 3 cái thiện hành được viên mãn, đó là các cái yếu tố cần thiết, nó là cái nền tảng để người ta thực hành đối với tứ niệm xứ, làm cho tứ niệm xứ nó được viên mãn. Và rồi cái tứ niệm xứ đó nó là nền tảng để người ta tiếp tục vun bồi cho 7 giác chi hay là 7 yếu tố giác ngộ. Và 7 yếu tố giác ngộ ở đây nó chính là cái tiền đề, nó là nhân làm duyên, nó được sung mãn, nó được tu tập một cách vững mạnh để đạt tới các cái trạng thái của niết bàn, đạt tới cái trạng thái của minh và giải thoát. Đó là cái tiến trình mà Đức Phật ngài đã tu tập và nói lại cho vị du sĩ. So when the Buddha answered, you can see practicing the 4 foundation of mindfulness. Practicing the Indriya is to connect to each other. Practicing the 4 foundation of mindfulness, so you can practice the Indriya. Practicing the Indriya, then you can practice the 4 foundation of mindfulness. So that's why here you have to observe the 4 foundation of mindfulness, Kaya, Vedana, Sita, Dhamma. At the same time,
So you have to observe, seeing, hearing, smelling, tasting, touching, knowing. So when you observe and you see this is Loba, Dosa, Ame, so you know that hearing, from hearing, smelling, tasting, touching. So you can remove, then you have the good behavior, good speech, like good mind, not like in your daily life. In your daily life, if you do not have the very good behavior, even the mosquito bite, you can kill easily, or something you don't like it, you can shout, you can be angry, you can speak bad something. So because you don't practice Indriya, then you don't have the Susrita. Here you practice Indriya, then you have the Susrita, you have the four foundation of Satipatthana. So when you practice, finally you can get the 7 Bhujanga. So this is the way we practice. Practicing Indriya, you can gain the Susrita practice. I'm practicing Susrita, you can practice the four foundation of mindfulness. So then you can practice 7 Bhujanga. So even though we are teaching here, I think, Polly, but the main thing is this way of practicing Indriya, Susrita, the four foundation of mindfulness, 7 Bhujanga, the 5 foundation of mindfulness, Susrita, so then Indriya, this is the way we are practicing. So of course, the Buddha answered why he practiced. Even though, so you cannot reach this kind of final state of Nibbana. If you can practice, so Indriya, Susrita, the four foundation of mindfulness, you can still see a lot of benefits. Of course, if you can gain the more benefits, there will be. So we are seeing a lot of benefits. I am practicing. So that's why I hope our yogis understanding this kind of the way we are practicing process from Indriya to Nibbana. That's all for tonight, Amado. Thế thì thông qua cái bài kinh này thì chúng ta thấy nó là một cái sâu chuỗi hay là một cái tiến trình, bởi vì chúng ta thấy có một cái sự liên hệ rất là gắn kết giữa tứ niệm xứ và cái hộ trì các căn. Vậy thì cái tứ niệm xứ ở đây tức là chúng ta cũng là đang thực hành đấy, tức là chúng ta phải quan sát trên các cái đối tượng thuộc về thân, thuộc về thọ, thuộc về tâm, thuộc về pháp, không thể nào khác được rồi. Thế rồi bên cạnh đó tức là gì, chúng ta cũng phải quan sát đối với các cái sinh khởi trên các cái căn của mình thông qua mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, ý, đó là cái nhìn, cái nghe, cái ngửi, cái nếm, cái xúc chạm, sự hay biết hay là suy nghĩ. Chúng ta cũng phải luôn luôn có một sự quan sát như vậy, để rồi nhờ cái sự quan sát đó thì chúng ta mới có thể bóc tách ra được xem là mình có bị chi phối bởi tham hay là sân nó xen vào không, trong cái nhìn của chúng ta nó có bị tham đắm không, hay là có cái sự khó chịu nào không. Và rồi tương tự như vậy, khi mà chúng ta nghe, chúng ta ngửi, chúng ta nếm vân vân, cũng có nghĩa là chúng ta bóc tách ra được các cái trạng thái như vậy. Thì trước đây thì chúng ta thấy là rất dễ dàng, nếu mà chúng ta không có tu tập thì khi mà có con muỗi nó đốt là một cái thói quen rất tự nhiên, đó là chúng ta sẽ giơ tay và một cái là thôi con muỗi đi đời. Thế còn bây giờ chúng ta quan sát để chúng ta biết bây giờ cái trạng thái sân nó sinh khởi, mình biết ngăn lại một cách kịp thời. Thế rồi hay là khi mà chúng ta nghe một cái câu mà nó chói tai, bây giờ trước đây vừa mới nghe xong là phản ứng ầm ầm, nên là có thể là ăn miếng trả miếng đối đáp lại ngay. Nhưng mà bây giờ chúng ta nghe chỉ là nghe, nếu mà nghe chỉ là nghe thì chắc cũng chẳng có cái vấn đề gì, cũng có nghĩa là cái sự khó chịu nó không có xen vào. Vậy thì với cái việc mà chúng ta tu tập đối với hộ trì các căn thì nó sẽ giúp cho các cái hành vi thân khẩu ý của chúng ta nó sẽ trở nên rất là thanh tịnh, rất là trong sạch. Chúng ta không có bị vi phạm vào các cái bất thiện pháp hay là các cái ác hành, mà chúng ta luôn luôn đạt được các cái thiện hành, và đó cũng chính là cái nền tảng mà giúp chúng ta viên mãn được về tứ niệm xứ. Và viên mãn được về tứ niệm xứ ở đây thì nó cũng là cái nền tảng, nó là nhân là duyên để giúp chúng ta đạt tới các cái yếu tố giác ngộ. Như vậy thì mặc dù có thể nói ở đây tức là chúng ta thực hành
hành liên quan tới một cái đối tượng chính là phòng xẹp, nhưng mà không chỉ vậy mà chúng ta còn quan sát rất rộng các cái đối tượng khác, tất cả các cái đối tượng thuộc về thân thọ tâm pháp, như quý vị cũng đã thấy rồi trong tứ niệm xứ. Thế rồi chúng ta cũng phải quan sát thông qua cái nhìn, cái nghe, cái ngửi, cái nếm, cái xúc chạm, suy nghĩ. Như vậy là hộ trì các căn, nhờ hộ trì các căn thì chúng ta làm cho cái hành vi thân khẩu ý của mình nó trở nên thiện, và cũng nhờ vậy giúp cho chúng ta quan sát được trên 4 đối tượng của tứ niệm xứ được tốt hơn. Và cũng có nghĩa là đó là cái nền tảng để giúp cho chúng ta viên mãn được về 7 yếu tố giác ngộ. Như vậy là xuyên suốt ở đây thì chúng ta sẽ thấy là mình phải thực hành rất là nhiều các cái vấn đề khác nhau, chứ không phải nó chỉ là đơn lẻ của một cái vấn đề nào đó. Và trên cái con đường này nó chính là cái lộ trình, các cái yếu tố mà chúng ta cần đạt được để giúp chúng ta đạt tới cái trạng thái minh và giải thoát. Như vậy thì với cái việc thực hành ở đây thì chúng ta sẽ thấy nó là một cái lộ trình mà bao gồm tổng hợp các cái yếu tố, chứ không phải là đơn lẻ của một cái yếu tố nào. Như vậy thì thông qua cái bài kinh này sẽ giúp chúng ta có một cái sự nhận thức rõ ràng hơn. Và tới đây thì tôi xin kết thúc bài pháp thoại tối nay, và xin kính chúc tất cả quý vị hành giả luôn được an vui. Sa du sa